Xin chào tất cả các bạn, nay chúng ta tiếp tục tập 20 bộ truyện Chân Linh Cửu Biến. Lại nói, cửa động phủ mở ở hướng nam, Hải Diễm Môn cùng Thủy Yên các tu sĩ sắc mặt vui mừng. Nhưng Lục Bình đã dẫn đầu xông vào. Hải Diễm Môn cùng Thủy Yên các tu sĩ lúc này cũng không kịp nhớ hai phái là Hữu Hảo Tông phái, như một bầy ong hướng của động phủ tranh nhau vào tới. Những môn tu sĩ phái khác tự nhiên không cam lòng rơi ở phía sau, hướng động phủ chạy như bay đến, đồng thời cũng không biết người nào ra tay trước, mấy chục món pháp khí nhất thời hướng đỉnh đầu tu sĩ hai phái đập tới. Tu sĩ hai phái cùng liên hiệp chung một chỗ, mặc dù có chuẩn bị tu sĩ phái khác công kích, nhưng dưới loại đại quy mô đả kích này, rốt cuộc vẫn để lại 4 năm cổ thi thể. Sau đó, đỉnh núi lần nữa trở thành hỗn chiến trạng thái. Bụi đất lắng động lần nữa bị chấn động bay lên, dần dần đem chung quanh động phủ che lấp. Lục Bình xông ra đồng thời, Chân Linh phái mọi người phân tán ở phía sau hắn. Pháp khí ngay mặt cùng hai bên đánh tới phần lớn bị đồng môn sư huynh đệ ngăn cản. Lục Bình đem một món thủy thuộc tính trung cấp pháp khí không biết lấy được ở trên người của kẻ nào tế lên trên đỉnh đầu. Phi dực kiếm ở phía trước bay lượn, đem công kích lọt lưới rối rít đón lấy, trong nháy mắt đã đến trước động phủ. Chỉ thấy Lục Bình tay trái vung ra, sơn băng, giống như một tòa thiết sơn chạy trồm, lấy khí thế không thể ngăn trở trực tiếp ở trên tường động phủ đập ra một lỗ thủng to. Lục Bình phá động mà vào, vừa đúng lúc cùng hai tên Hải Diễm Môn cùng Thủy Yên các tu sĩ trước hết vọt vào động phủ ở phía trước gặp nhau. Lục Bình nhìn thấy phía trước động phủ có 3 con đường trực tiếp thông hướng phía trong động phủ, trực tiếp chọn một con đường ở giữa nhất vọt vào, coi như không thấy hai tên Hải Diễm, Thủy Yên tu sĩ. Đang lúc này, trên tường mặt Tây cũng có một tiếng vang thật lớn. Hiển nhiên, phương thức của Lục Bình giúp cho Huyền Linh phái tu sĩ nhận được dẫn dắt. Hải Diễm Môn cùng Thủy Yên các hai người liếc mắt nhìn nhau, mỗi người chọn một con đường vọt vào. Sau đó hướng đi vào là Huyền Linh phái Trương Duy Thanh, nhìn hết thảy trong động phủ, hắn vốn định trực tiếp vào con đường trung gian, người nào cũng có thể nghĩ ra được nơi đó có thể sẽ có thu hoạch lớn nhất, nhưng hắn phảng phất nghĩ tới điều gì, chọn một lối đi bên trái chạy vào trong. Sau đó tràn vào chính là Chân Linh phái cùng Hải Diễm, Thủy Yên hai phe tu sĩ. Song phương vừa thấy mặt liên loạn đả, sau đó tu sĩ phe Huyền Linh phái cũng gia nhập vào. Tiếp đó tường động phủ cũng bị đánh vỡ, tu sĩ rối rít tràn vào, động phủ tiền điện một trận hỗn loạn. Lục Bình sau khi vọt vào trong lòng đất, trực tiếp đem đại bảo thả ra cho tự do hoạt động. Sau khi đi tới 30 trượng cự ly, trước mắt đột nhiên sáng lên, nơi này là một tòa địa huyệt rộng mấy chục trượng, không gian so với không gian động phủ trong bụng núi của Lục Bình còn lớn hơn. Lục Bình nhìn một tòa tiểu cung điện thành lập tựa vào vách đá, trực tiếp xông vào. Trong cung điện trần thiết cực kỳ đơn giản, kém xa vẻ hoa lệ bề ngoài. Đây là một chỗ dành cho tu sĩ khởi cư cùng tu luyện. Ở một chỗ rõ ràng cho thấy là thạch đài dành cho tu sĩ tu luyện, đặt một bồ đoàn màu xám trắng, trên bồ đoàn để một ngọc giản màu tím, một bình ngọc dùng ngọc tùy chế thành cùng một hộp gấm có tầng tầng phong ấn. Trừ mấy cái đó ra, căn phòng không có vật gì khác. Lục Bình đem 4 món vật phẩm kể cả bồ đoàn thu hồi, dùng thần thức lần nữa xác nhận trong phòng không còn vật gì khác, mới vừa đi ra. Đại bảo liền xuất hiện ở trước mắt hắn, lôi kéo hắn hướng một bên mà đi. Lục Bình thần thức đã sớm ở một bên kia phát hiện một chỗ linh dược viên, đang muốn đi tới, lại thấy đại bảo đem mình kéo hướng một chỗ khác, trong bụng tò mò, liền đi theo sau. Lục Bình nhìn trước xuất hiện linh dược viên ngay cả nửa mẫu cũng không tới, có chút dở khóc dở cười. Bên trong tuy nói có mấy cây thiên niên linh dược, nhưng không trọng yếu đến mức phải tới nơi nào đào bới trước. Nghe ngoài động tiếng ồn ào càng ngày càng gần, Lục Bình tính toán một chút, nếu quay trở lại cũng lãng phí thời gian, liền định đem chỗ linh thảo trong tòa tiểu viên này đào đi. Lục Bình mới vừa một bước vào trong linh thảo viên, cảnh sắc trước mắt nhất thời biến đổi, nó làm gì là một tòa linh thảo viên không tới nửa mẫu, mà rõ ràng chính là một tòa 5 mẫu lớn nhỏ đại hình linh thảo viên, chẳng lẽ nơi này là một chỗ không gian trận pháp? Khi Lục Bình còn cảm thán chỗ trận pháp này kỳ diệu, chỉ nghe một trận chi chi kêu lên,
thì ra là Đại Bảo cũng tiến vào. Lục Bình đang muốn khích lệ Đại Bảo mấy câu, lại phát hiện Đại Bảo đang cố sức lôi mình đi ra ngoài. Lục Bình nói: Đại Bảo, nơi này chính là một mảnh linh thảo viên lớn như vậy, hay là đem linh thảo nơi này thu tập trước rồi hãy nói, đã không còn kịp nữa rồi. Đại Bảo vẫn như cũ không thuận theo cũng không buông tha, tiếp tục kéo quần Lục Bình hướng ra bên ngoài. Lục Bình bất đắc dĩ, đồng thời cũng muốn nhìn xem Đại Bảo rốt cuộc là có ý gì. Lục Bình lui về phía sau một bước, nhất thời xuất hiện ở bên ngoài linh thảo viên. Lần này Lục Bình hơi cảm thấy không ổn, nơi này không phải là một chỗ trận pháp, mà giống như là một món pháp khí. Đại Bảo mang theo Lục Bình trên đất đào móc một hồi, Lục Bình nhìn hết thảy trước mắt, rốt cuộc hiểu rõ, đây là một tòa đại hình không gian pháp khí có thể cho phép người tự do xuất nhập. Theo truyền thuyết, chỉ có pháp tướng lão tổ mới có thủ đoạn này. Chẳng lẽ đây là một tòa pháp tướng lão tổ động phủ? Lục Bình lắc đầu một cái, nếu là pháp tướng lão tổ động phủ, năm đó Bắc Hải tu sĩ tuyệt đối sẽ không bỏ qua, dù sao phi linh phái pháp tướng lão tổ cũng có số lượng nhất định, nếu động phủ của một người trong đó không bị phát hiện, đông đảo Bắc Hải pháp tướng lão tổ còn không lật trời lỡ đất mà tìm sao? Lục Bình rốt cuộc tìm được bản thể của cái đại hình không gian pháp khí này. Nó là một quyển sách có thể mở ra. Mở trang bìa của quyển sách chính là mở chỗ tòa linh thảo viên này. Lục Bình đem pháp lực thâu nhập vào trong sách, ý đồ luyện hóa cái pháp khí này, lại phát hiện quyển sách này phảng phất động như không có đáy vậy, đem pháp lực của hắn toàn bộ thôn phệ. Cửa động, tiếng pháp thuật va chạm đã càng ngày càng gần. Hiển nhiên, tiền điện đám tu sĩ đã cố tình tranh đấu lôi kéo lẫn nhau, kéo dài thời gian mọi người vào trong. Hơn nữa, Lục Bình tiến vào nơi đây hành động nhanh chóng, chân linh phái tu sĩ trong điện hữu ý trì hoãn, Lục Bình mới có thể lấy được tiên cơ. Nhưng bây giờ Lục Bình đã có chút không còn kịp rồi. Lục Bình đem 2 viên phục nguyên đan thượng hạng ngậm vào trong miệng, tăng nhanh pháp lực hướng sách trảng pháp khí thâu nhập. Rốt cục trước khi có người đi vào, quyển sách này ầm lên một tiếng, linh thảo viên trên mặt đất lăng không bay lên, rồi chậm rãi xếp giống như một quyển sách khép lại vậy. Sau đó, cái pháp khí này rốt cục thu nhỏ lại bằng một cục gạch, thành một quyển sách dày chừng nửa tấc, màu tím, ngoài mặt có viết 7 chữ Thư Trung Tử Hữu Thiên Trung Túc. Khi một tên đệ tử không biết của phái nào vọt vào trong huyết động, Lục Bình đang đào thiên niên linh thảo trong linh thảo viên phát hiện trước nhất. Những linh thảo này muốn đào kỳ thật tốn hao rất nhiều công phu. Từ Lục Bình tiến vào Phi Linh đảo tới nay, dọc theo 2 bờ dòng suối nhỏ chỉ gặp 7 chỗ linh thảo viên mà đã hao tốn 2 ngày. Có thể thấy đào linh thảo là một chuyện tốn hao thời gian như thế nào. Thải tập linh thảo có các loại chú ý sự hạng, nếu không sẽ thương tổn đến linh thảo bản thân, khiến cho linh thảo hiệu dụng giảm nhiều, càng là cao cấp linh thảo càng phải như vậy. Vì vậy, khi có tu sĩ đi vào, Lục Bình mới vừa bắt đầu đào được cây thiên niên linh thảo thứ 2. Đây là Lục Bình trong quá trình tiến vào huyệt động, tiện tay đem 2 bên lối đi đánh sụp mấy chỗ, mới tranh thủ thời gian được như vậy. Tên tu sĩ này thấy Lục Bình, hiển nhiên là do dự một chút, bởi vì Lục Bình mấy lần ở trước mặt mọi người triển lộ thực lực, tuy không nhiều lắm nhưng thật sự là khiến cho người ta kiêng kỵ. Tuy nhiên, tên tu sĩ này không chống đỡ được sự cám dỗ của 30-40 cây thiên niên linh thảo trong linh thảo viên, từ từ hướng linh thảo viên vừa cảnh giác vừa tiến đến gần. Lục Bình cũng không ngăn cản, chẳng qua là vùi đầu đào cây linh thảo thứ 3. Tu sĩ rốt cục yên lòng, tiến vào trong linh thảo viên bắt đầu đào bới. Sau đó, lục tục có tu sĩ đi vào huyệt động, gia nhập vào cuộc tranh giành linh thảo. Lục Bình giờ phút này rốt cuộc minh bạch tình cảnh ban đầu của Linh Dược Sơn rồi. Chẳng qua là phiến khắc thời gian, chỗ 2 mẫu linh thảo viên này có gần 40 cây thiên niên linh thảo cùng gần ngàn cây 500 năm linh thảo bị tranh cướp không còn gì. Lục Bình đã sớm đào xong linh thảo rời đi. Hắn chẳng qua là đào được 9 cây thiên niên linh thảo, còn dư lại 500 năm linh thảo cũng không để ý tới. Nếu không ra khỏi đây, đợi đến khi linh thảo viên bị được hết, nói không chừng lại là một cuộc hỗn chiến. Với thực lực của Lục Bình, đến lúc đó nhất định sẽ là đối tượng bị mọi người vây công. Theo Lục Bình cùng đi ra ngoài còn có 3 vị chân linh phái tu sĩ.
Những người khác gồm Ngọc Kiếm Phái, Sùng Minh phải thuộc chân linh hệ đã không để ý tới được nữa rồi. Lúc này khoảng cách Phi Linh đảo Quan Bế chỉ còn có 2-3 canh giờ. Tu sĩ tất nhiên sẽ lâm vào trạng thái điên cuồng cuối cùng, sẽ hỗ tương săn giết lẫn nhau rất tàn khốc, mục đích là tranh đoạt tử nguyên trong tay. Lúc này tin được chỉ có bổn phái tu sĩ, vì vậy trọng yếu nhất chính là đem chân linh phái đệ tử tụ tập lại. Thông qua một vị sư huynh của bổn phái giảng giải, Lục Bình biết về Tử Hằng cùng Tô Tử Bằng mỗi người mang theo 2-3 đệ tử của bổn phải đi theo hai lối khác nhau. Lục Bình không nói hai lời, mang theo 3 người xông vào một chỗ thông đạo. Chỗ thông đạo này là hướng tới nơi động phủ tu sĩ thường ngày luyện đan chế khí. Lúc này bên trong đã một mảnh hỗn loạn, Lục Bình ở cửa động hướng trong vừa nhìn, phát hiện Vệ Tử Hằng mang theo 2 tu sĩ đang bị Huyền Linh phái Trương Duy Thanh cùng 7 người vây công, tình thế đã tràn ngập nguy cơ. Ngoài ra còn có những đệ tử môn phái khác đang hỗn chiến lẫn nhau. Trương Duy Thanh cười gằn nói: "Bọn rách nát chân linh phái, hôm nay đem 3 người các ngươi lưu lại ở chỗ này, Huyền Linh phái ta liền có thể trước khi Phi Linh đảo Quan Bế nắm chắc phần thắng." Vệ Tử Hằng cũng không nói lời nào, chẳng qua là hết sức ngăn cản Huyền Linh phái vây công. 2 vị đệ tử hết sức phối hợp, 3 người trên thân đều đã bị nhiều chỗ bị thương, mắt thấy sẽ không thể chống chịu nổi nữa rồi. 3 nhân sau lưng Lục Bình đại cấp, đang muốn gào thét xông lên tiếp viện, Lục Bình đưa tay ngăn lại, hất tay tế lên phi dực kiếm, hướng người của Huyền Linh phái sau lưng đánh lén. Trong lòng người lấy làm kỳ, nơi này khoảng cách Huyền Linh phái đệ tử có chừng hơn 40 trượng xa, đã sớm vượt ra khỏi dung huyết tầng 3 đệ tử thần thức phạm vi. Lục Bình làm như thế nào có thể đem pháp khí công kích tới được địa phương xa như vậy? Chớp mắt một cái, phi dực kiếm đã đến gần chỗ người của Huyền Linh phái hơn 20 trượng xa, vào tâm thức thần Huyền Linh phái tu sĩ có thể đạt được. Họ nhất thời phát hiện phi dực kiếm đánh lén đến, mọi người hô lên cả kinh, vội vàng ngăn cản, nhưng mà đã chậm một chút. 2 tên Huyền Linh phái đệ tử nhất thời một tên bỏ mạng, một tên trọng thương. Trương Duy Thanh nghiêng đầu nhìn thấy là Lục Bình 4 người đang chạy như bay đến, oán độc quát: "Lại là ngươi, chúng ta đi." Dứt lời, 6 người còn dư lại vội vàng hướng một bên rời đi. Vệ Tử Hằng quát to: "Nơi nào có thể dễ dàng như vậy?" Trong tay bay ra một món lưới trạng pháp khí đem tên tu sĩ Huyền Linh phái trọng thương rơi lại phái sau bắt gọn. Pháp khí của 2 người khác đã sớm bay tới, Huyền Linh phái tu sĩ lại chết thêm một người. Vệ Tử Hằng cùng Lục Bình cũng không kịp hàn huyên gì. Nơi đây bây giờ chuyện đã xong, 7 người vội vàng ra khỏi huyệt động, hướng một cái lối đi khác tiếp ứng Tô Tử Bằng. Thông đạo thứ 3 liên tiếp tới thư phòng của tu sĩ chủ động phủ, nơi này là chỗ chủ nhân thường ngày nghiên cứu pháp quyết, luyện chế phù lục, nghiên sửa trận pháp. Lục Bình cùng mọi người lúc chạy đến mục tiêu, nơi này đã sớm bị cướp sạch không còn gì. Trong thư phòng để hàng loạt kệ sách, bàn ghế đã bể nát đầy đất. Khi tìm được Tô Tử Bằng, hắn đang mang theo 4 người đuổi giết đệ tử mấy môn phái. Mọi người cùng nhau ùa lên, nhất thời giống như chém dưa chặt cá vậy, đem 4 người loạn pháp khí đập chết, hù dọa cho những tu sĩ trong huyết động khác trốn tránh ra xa. Tô Tử Bằng từ trên người mấy tu sĩ lấy ra mấy cái ngọc giản, vui vẻ nói: "Nữ nhân tụi nó, dám ăn chặn của chân linh phái ta chỉ là có chết." Lần này mọi người xông vào trong động phủ, 11 người không ngờ không một người vẫn lạc. Chỉ có đám Vệ Tử Hằng 3 người trọng thương, mọi người tự nhiên vô cùng hưng phấn. Sau khi trở ra động phủ, mọi người cũng không dừng lại, xa xa tránh ra đỉnh Phi Linh Phong, chờ đợi cuối cùng Phi Linh đảo Quan Bế, mọi người bị truyền động đi ra ngoài. Kể đến tình huống trong 3 thông đảo, Vệ Tử Hằng nói: "Một chỗ trọng yếu nhất trong huyết động mà ta vào xem ra là bị Trương Duy Thanh chiếm được món tốt nhất. Hắn là kẻ thứ 2 đi vào, giết chết Thủy Yên các tu sĩ, lấy được mấy bình thượng hạng đan dược, nghe nói là dùng ngọc tinh bình để đựng, xem ra là đoán đan kỳ đan dược. Bên trong linh thảo, linh tài, pháp khí cũng bị hắn lấy đi không ít. Ta chẳng qua là giành lại một phần rất nhỏ, còn bởi vì một món trung phẩm lò luyện đan mà cùng hắn nổi lên xung đột. Nếu không phải Lục sư để chạy tới tiếp viện, nói không chừng đã giao phó mạng sống ở nơi này rồi."
Tô Tử Bằng cũng nói. Chỗ của ta bị Hải Diễm môn đoạt trước, bất quá ta sau đó đi vào cũng đoạt không ít đồ, trong đó có một bộ liên quan tới liên hoàn trận pháp truyền thừa Ngọc Giản, bị mấy phái khác tu sĩ đoạt mấy cái. Chính là thời điểm mọi người chạy tới gặp phải mấy tên quỷ xui xẻo kia. Bây giờ bộ truyền thừa đã tới tay trọn vẹn. Lục Bình nhưng cũng muốn hỏi hai người bọn họ có Ngọc Giản liên quan tới luyện đan cùng chế phù hay không, nhưng nhìn hai người đều đem ánh mắt nhìn về phía mình, hiển nhiên là mong đợi nghe thu hoạch của hắn. Lục Bình cười cười nói. Không gì, chỉ có một cái ngọc tủy bình. Mọi người một trận kêu lên. Lại là ngọc tủy bình. Đây không phải là... Tô Tử Bằng hạ thấp giọng, nhưng vẫn như cũ khi nén về hưng phấn trong thần sắc, nói. Thật sự là ngọc tủy bình. Trong truyền thuyết pháp tướng Kỳ lão tổ tu luyện sử dụng đan dược mới có thể dùng ngọc tủy bình. Lục Bình gật đầu một cái, nói. Đích xác là ngọc tủy bình. Vệ Tử Hằng cũng không kịp chờ đợi hỏi. Chẳng lẽ đây là pháp tướng Kỳ lão tổ động phủ? Lục Bình suy nghĩ một chút, lắc lắc đầu nói. Xem ra là không phải, nhưng xem ra là của một vị phi linh phái thân phận hiển hách đoán đan kỳ tu sĩ. Mọi người hiển nhiên cũng không quá tin tưởng đây là pháp tướng Kỳ lão tổ động phủ, đối với cái nhìn của Lục Bình cũng rất tán đồng. Lúc này còn một canh giờ phi linh đảo sẽ quan bế. Vì để có thể có thêm chút tư nguyên, môn phái thế lực lớn bắt đầu lập bang kết phái để đàn áp cướp bóc các tu sĩ thế lực nhỏ yếu. Môn phái thế lực nhỏ cũng không yếu thế, đụng phải thực lực cường đại đoàn thể liền xa xa tránh ra, gặp gỡ lạc đan tu sĩ, bất kể ngươi là tu sĩ của môn phái nào, thà giết lầm còn hơn bỏ sót. Trong lúc nhất thời, đỉnh Phi Linh Phong lần nữa rối loạn lên, chẳng qua là lần tranh đấu này lộ ra vẻ trầm muộn đi rất nhiều. Rất nhiều cuộc chiến diễn ra hết sức đột nhiên, kết thúc lại cực kỳ ngắn ngủi. Tất cả mọi người đề cao cảnh giác, e sợ tranh đấu thời gian dài, bị tu sĩ nghe thấy tin chạy tới chiếm tiện nghi, nên họ đều truy cầu một cú là phải đánh chết ngay. Chân linh phái một nhóm 11 người lúc này lộ ra cực kỳ đột ngột. Bọn họ nhận số nhiều nhất, thực lực cường đại, không tu sĩ nào dám tới trêu chọc. Tiếp theo nên làm sao bây giờ? Mọi người đều đem ánh mắt nhìn về phía Vệ Tử Hằng, Tô Tử Bằng cùng Lục Bình ba người. Vệ Tử Hằng trầm ngâm một chút, nói, hay là đi tiếp ứng một chút Thượng Hải, Ngọc Kiếm cùng Sùng Minh ba phái. Dù sao cũng kết minh, nếu thời khắc tối hậu liều mạng rồi bỏ mặc không ngó ngàng gì tới, đến khi ra bên ngoài, môn phái chân nhân trên mặt ắt khó coi lắm. Tất cả mọi người đồng ý. Lúc này, tất cả mọi người chân linh phái đều đã có thu hoạch lớn. Cùng huyền linh phái so sánh, phần thắng đã là không nhỏ. Dưới mắt trọng yếu nhất chính là ở thời khắc cuối cùng bảo tồn thực lực, sống sót trở ra ngoài. Mọi người cũng không phân khai, ở nơi đỉnh Phi Linh Phong khắp nơi tra xét, đem ba phái tu sĩ đoàn kết chung một chỗ. Chỉ chốc lát sau, liền tập hợp 6-7 người. Tin tức truyền ra, lại có 4-5 người nghe thấy tin chạy tới. Lúc này, Lục Bình mới biết, đám người huyền linh phái Trương Duy Thanh lúc này đang ở trên đỉnh Phi Linh Phong làng giết đệ tử phái khác, tụ liếm Tử Nguyên, hiển nhiên là đã ý thức được là trong cuộc tranh tài với chân linh phái lạc vào thế hạ phong. Bây giờ, tu sĩ trên đỉnh Phi Linh Phong đều đang lẩn trốn khắp nơi tránh né. Vệ Tử Hằng mắt thấy đã tụ tập 22 người, cái này đã là lực lượng xem ra có thể hoành hành trên đỉnh Phi Linh Phong, vì vậy nói. Chúng ta đi tìm huyền linh phái xả khí, không thể để cho bọn chúng loạn làm như vậy được. 4 phái hơn 20 người cùng nhau hướng khu vực tranh đấu kịch liệt nhất đi tới. Dọc theo đường lại tìm được 2-3 đệ tử của 3 phái khác, trong đó 2 người một mực núp ở phía ngoài Phi Linh Phong, chỉ là bởi vì thời khắc tối hậu nếu muốn truyền tống ra Phi Linh đảo, tu sĩ nhất định phải ở trên đỉnh Phi Linh Phong mới có thể, họ phải tiến vào đây. Họ chọn thời khắc tối hậu tiến vào Phi Linh Phong, nhưng không ngờ lại nhằm lúc đông đảo tu sĩ đang lâm vào trận chiến điên cuồng cuối cùng. Mọi người một đường đi tìm cũng đã giết mấy cái tu sĩ không có mắt. Lúc này, lại thấy phía sau núi phương hướng có một tu sĩ hoảng loạn bất chấp lộ hướng đám người Lục Bình chạy tới, phía sau có 3 tu sĩ đang đuổi theo. Tới gần trước mặt, Lục Bình mới phát hiện tu sĩ đang chạy tới chính là Ngả Thư Đào, người mà hắn ở Kim Sa Quáng Động gặp phải.
Và ba tu sĩ đuổi theo cũng không phải ai khác, chính là Huyền Linh, Phi Vũ, Lăng Cổ, ba phái mỗi phái một đệ tử. Chính là Oan gia Hẹp Lộ. Lục Bình quay đầu nói, các vị sư huynh, tu sĩ trước mặt chính là một người bạn của tiểu đệ, trước hết giúp tiểu đệ diệt bọn tạp toái Huyền Linh phía sau. Mọi người ầm ầm nói, phải nên như vậy. Mấy tên tu sĩ hướng hai bên chạy như bay, cắt đứt đường lui của ba người thuộc phe Huyền Linh phái. Lục Bình như con ngựa xông tới trước, nói, Ngã Thư Đào huynh đệ, hướng nơi này mà tới. Đồng thời trong tay phi dực kiếm đã hướng ba người đang đuôi phía sau công tới. Ngã Thư Đào vừa thấy Lục Bình, thần sắc vui mừng, nhưng nhìn thấy mọi người phía sau hắn, lại có chút do dự, nhưng vẫn là hướng Lục Bình chạy tới, nhỏ giọng đối với Lục Bình nói. Trước mặt người của Huyền Linh phái cùng Hải Diễm môn, Thủy Yên các phát hiện một tòa đoán đan động phủ. Ba người đuổi giết Ngà Thư Đào phát hiện được mọi người của Chân Linh phái thì đã chậm, bị chặn đường. Ba người còn muốn hướng người của Huyền Linh phái truyền lại tín hiệu, nhưng bị những người vây đánh trong nháy mắt kích sát, phân chia chiến lợi phẩm của ba người này. Lục Bình nghe lời của Ngà Thư Đào, vội hỏi chuyện gì xảy ra. Ngà Thư Đào nói, phe Huyền Linh phái cùng Hải Diễm môn, Thủy Yên các tu sĩ ở chỗ này phát hiện một đoán đan kỳ động phủ. Hai phe nhân mã đạt thành liễu hiệp nghị muốn độc hưởng bảo vật trong động phủ. Vì phòng ngừa tin tức tiết lộ, đặc biệt là phòng ngừa Chân Linh phái các ngươi biết, hai phái bắt đầu điên cuồng ở chung quanh động phủ lùng giết tu sĩ phái khác, nghiêm phòng tin tức tiết lộ. Tại hạ cũng sau khi tiến vào Phi Linh Phong, trong lúc vô tình đụng phải hai phe chuẩn bị phá vỡ hộ phủ đại trận, lúc này mới hoảng hốt chạy tới đây. Vệ Tử Hằng hỏi, Ngã huynh đệ, người lúc ấy thấy bọn chúng được bao nhiêu người? Ngã Thư Đào đáp, ước chừng 30 mấy người. Vệ Tử Hằng nhìn mọi người phía sau, cộng thêm Ngã Thư Đào đã tụ tập 25 người, cười nói. Nói gì cũng không thể cho bọn chúng nuốt gọn một mình, chúng ta cũng đã chia một chén canh. Mọi người cười to, do đó theo Ngã Thư Đào dẫn đường, hướng động phủ phía sau núi bước đi. Dọc đường không ít tu sĩ sau khi được nghỉ ngơi, rối rít gia nhập vào trong hàng ngũ của Chân Linh phái. Không ít tu sĩ đều phấn khích với hai phe tu sĩ vì muốn độc chiếm động phủ bảo tàng mà chọn lựa thủ đoạn kịch liệt. Lúc trước ngại vì hai phe tu sĩ thế lực cường đại không dám trêu chọc, bây giờ có Chân Linh phái dẫn đầu, dĩ nhiên là rối rít hưởng ứng. Lục Bình thấy chung quanh tu sĩ càng tụ càng nhiều, không khỏi cảm thán Trương Duy Thanh vì muốn thắng trong cuộc so tài cùng Chân Linh phái, không tiếc chọn thủ đoạn không chút kiêng kỵ săn giết tu sĩ phái khác, lần này phạm vào chúng giận. Tuy nói dưới mắt những tu sĩ này trước mọi người yếu thế khinh ngôn, nhưng họ đều là giảo giả trong cùng cấp tu sĩ ở các phái. Ngày sau theo tu vi tăng lên, quyền phát biểu của họ tăng theo, nói không chừng đối với Huyền Linh phái cũng sẽ có chút nhìn không thuận mắt. Khi đó mới là thời điểm xui xẻo của Huyền Linh phái. Lúc này đã tụ tập được 450 người thuộc Chân Linh phái cùng các phái đệ tử. Họ đã không chút cố kỵ nào, đệ tử canh chừng của phía Huyền Linh phái đã sớm đem tin tức truyền trở về. Đợi mọi người tới trước động phủ, một tòa ngũ sắc hộ phủ đại trận hiện ra ở trước mắt mọi người, giúp cho tất cả mọi người đều vui mừng. Vệ Tử Hằng, ha ha, tiến lên phía trước nói. Huyền Linh phái Trương Duy Thanh đạo hữu, Hải Diễm môn Tư Thường Thanh đạo hữu, còn có Thủy Yên các Từ Lệ viện đạo hữu. Chư vị tìm được chỗ tốt như vậy, vì sao không thông báo một cái cho chư vị trên đỉnh Phi Linh Phong, muốn tự nuốt gọn không phải là thói quen tốt đâu nha. Trương Duy Thanh đã sớm hận đến cắn răng nghiến lợi, tiến lên phía trước nói. Người muốn như thế nào? Vệ Tử Hằng nghiêm mặt nói. Tại chỗ này, mỗi một cái môn phái cùng gia tộc tu sĩ, bất luận nhân số bao nhiêu, nhất luật bước ra một đại biểu, đợi sau khi phá vỡ động phủ, các đại biểu bằng bản lãnh của mình, đến bên trong tìm tòi. Mọi người trong động phủ không được tranh đấu, người nào động thủ trước, đi ra sẽ nhận kết quả phạm phải trúng giận, như thế nào? Trương Duy Thanh lúc này đã tức đến suýt ngất đi, hiển nhiên không nhận ra được Vệ Tử Hằng đánh tính kế hắn, khí cấp bại phôi nói. Dựa vào cái gì? Chưa nói động phủ này là do bọn ta phát hiện, chính là bằng vào thực lực mà nói, những môn phái chỉ có một hai tên tu sĩ như thế nào có thể cùng Huyền Linh phái ta so sánh.
Trương Duy Thanh vừa dứt lời, tu sĩ tại tràng đều không hài lòng. Vệ Tử Hằng hừ lạnh một tiếng, nói: Trương Duy Thanh, người nói đến thực lực, tốt lắm, chân linh phái ta lúc này 11 tu sĩ, là có thực lực lớn nhất trong các môn phái tại chỗ này. Nếu nói là thua thiệt, chân linh phái ta thua thiệt nhất. Chân linh phái ta thế mà không nói không chịu, huyền linh phái ngươi lại có ý kiến gì? Chẳng lẽ huyền linh phái ngươi bây giờ chỉ còn dư 8 người còn muốn cùng chân linh phái ta sánh ngang hàng bất thành? Tại tràng, các phái tu sĩ lúc này đã sớm cổ võ đứng lên, rối rít chỉ trích huyền linh phái không đúng. Lệ Trương Duy Thanh lúc này đã biết mình chúng phải bẫy lệ dập trong lời nói của Vệ Tử Hằng, thần sắc giận dữ, đang muốn nói gì đó, bên cạnh Thủy Yên Các từ Lệ Viện đã thấy rõ hình thế, cười giòn giã nói: Nếu đã như vậy, thì cứ theo Vệ đạo hữu nói. Hải Diễm môn cùng Thủy Yên Các đồng khí tương liên, Tư Thường Thanh cũng đáp ứng. Trương Duy Thanh thấy chúng giận khó phạm, cũng đành nhượng bộ. Lúc này cao hứng nhất chính là đệ tử các môn phái nhỏ tại chỗ. Bọn họ hoặc là chỉ có một người, hoặc là chỉ có 2 người, vốn là không trông cậy vào có thể kiến thức một phen đoán đan động phủ cảnh tượng. Bây giờ một cơ hội liền đặt ở trước mắt, dĩ nhiên là mừng rỡ như điên, ánh mắt nhìn đám người chân linh phái cũng hòa thiện không ít. Phi linh đảo quan bế thời gian càng ngày càng gần, lập tức mọi người đồng loạt ra tay, trong chốc lát liền phá vỡ trận pháp, tại chỗ 7-80 tu sĩ chỉ phái ra 15 đại biểu. Phải biết tham dự lần phi linh đảo khai mở này, Bắc Hải môn phái chừng 30 nhà, tuy nói trong đó lớn nhất 10 gia môn phái chiếm cứ 3/4 danh ngạch, còn có tu sĩ núp ở trong góc phi linh phong không tham dự lần hành động này, nhưng chỉ còn dư lại 15 môn phái đại biểu, khiến cho tu sĩ tại chỗ tâm sinh hàn ý, lạnh lẽo rùng mình. Lục Bình vẫn như cũ đại biểu cho chân linh phái xuất tràng. Không chỉ là bởi vì Lục Bình thực lực mạnh nhất, cũng không phải là bởi vì Vệ Tử Hằng trọng thương chưa lành, mà là bởi vì Lục Bình lúc cứu viện Vệ Tử Hằng, mọi người kiến thức hắn thần thức cường hãn, vào khoảng chừng hơn 40 trượng. Cái này ở trong động phủ thăm dò bảo vật dĩ nhiên là chiếm làm ưu thế riêng. Lục Bình đại mã kim đao đứng ở giữa nhóm 15 người các phái, đối mặt với cửa chính động phủ. Mọi người không ai ý kiến, chân linh phái dưới mắt thực lực mạnh nhất, điểm đãi ngộ này tự nhiên là phải có. Bên cạnh Trương Duy Thanh, Từ Lệ Viện cùng mọi người cũng không tiện nói gì. Dưới mắt là tình thế là so đo người mạnh. Lại nói, tại tràng mọi người phần lớn biết qua thực lực của Lục Bình, một đôi thượng cấp phi kiếm sắc bén vô cùng, thậm chí còn có người đồn đoán rằng hắn có thể ung dung ngự sử 2 món thượng cấp pháp khí. Mọi người tuy là không tin, nhưng cũng rối rít suy đoán trên người hắn ít nhất phải còn có một món thượng cấp pháp khí. Còn dư lại hạ tối hậu một khắc đồng hồ, 15 người rối rít xông tới trong động phủ, Ngả Thư Đào trở thành ngải gia duy nhất tu sĩ, cũng theo mọi người tiến vào trong động. Một tòa động phủ nơi nào có thể chịu được 15 tu sĩ tới tịch biên gia sản, huống chi trong nhà vật đáng tiền đều tùy thời mang ở trên thân người chủ nhân. Bên trong thật ra nếu còn dư lại thì các món bảo vật đó không tốt hay quý gì. Một phen, binh binh bàng bàng, thanh âm đi qua, Lục Bình dẫn đầu quay trở ra ngoài, giao cho Vệ Tử Hằng 3 ngọc tinh bình, một món đỉnh cấp bảo vệ pháp khí mộc đằng giáp cùng một bình dung huyết đan. Đích xác đó là một bình dung huyết đan, gồm 10 viên. Lục Bình nguyên tưởng rằng đây cũng là một tu sĩ tinh thông luyện đan, nhưng không ở trong động phủ phát hiện lò luyện đan cùng các loại đồ vật liên quan, lại thấy được trong đồ vật trong động phủ đã phần lớn có chủ, còn dư lại lẻ tẻ hắn lại nhìn không thuận mắt, vì vậy liền đi ra trước. Vệ Tử Hằng không nghĩ tới Lục Bình một vòng đi xuống, cũng mang ra nhiều thứ tốt như vậy, nhất thời mừng nhướng cả mi. Sau đó mọi người cũng đều trở ra động phủ, Ngả Thư Đào tìm được Lục Bình, riêng tư nói cho hắn biết, mình tìm được một bộ cộng 6 món trung cấp pháp khí, tổ hợp lại uy lực tương đương với một cái thượng cấp pháp khí. Chờ y đã tới dung huyết trung kỳ, liền có thể thử ngự sử rồi. Lục Bình nhớ ngày đó ở trong Thiên Kim Sa Quáng Động, Ngả Thư Đào một bộ tử mẫu phi đao ngăn cản 2 tên tu sĩ cùng cấp tấn công, biết hắn giỏi về sử dụng pháp khí thành bộ, vì vậy hướng hắn chúc mừng. Đang khi hai người nói chuyện, Phi Linh Phong lại một lần nữa chấn động.
Thời gian phi linh đảo quan bế cuối cùng đã tới. Mỗi tu sĩ trên người đều có một truyền tống phù do môn phái trưởng bối phát xuống, lúc này đều hóa thành một đoàn bạch quang. Bạch quang thoáng qua, đông đảo tu sĩ đều biến mất khỏi phi linh phong. Lúc này trên mặt biển, hơn 30 đoán đan chân nhân lần nữa sắp hàng thành triệu hoán truyền tống trận pháp. Truyền tổng trận bình đào lại một lần nữa từ đáy biển thăng lên. Một trận bạch quang vẫn diệt, tất cả mọi người trong phi linh phong xuất hiện ở trên bình đài. Đông đảo chân nhân vừa nhìn 8-9-10 người trên bình đài, chân mày đều nhíu lại. Họ cũng không kịp hỏi nguyên nhân, vội vàng hò hét vãn bối của mình từ trên bình đài bay xuống. Rồi sau đó, bình thai trong tiếng âm âm long trời, lần nữa chìm vào đáy biển. 500 năm một lần phi linh đảo khai mở cuối cùng kết thúc, lặng lẽ đợi chờ 500 năm sau lần nữa bị nhóm tu sĩ khác quang lâm. Ở trong dĩ vãng, trong quá trình phi linh đảo khai mở, 200 tu sĩ vào đảo tuy có tranh đấu, nhưng sống sót tu sĩ luôn có thể đạt tới 6-7 tầng. Lần này từ khi phi linh đảo khai khải cho tới bây giờ, tu sĩ hao tổn trực tiếp lên tới 6/10. Các phái chân nhân đợi môn hạ đệ tử trở về, đều cẩn thận hỏi thăm tình huống phát sinh trên phi linh đảo. Sau khi nghe nói lần này phi linh đảo trước sau tổng cộng xuất thổ 9 tòa đoán đan kỳ tu sĩ động phủ, ngay cả những chân nhân này cũng kinh ngạc dị thường. Mặc dù tu sĩ vào thời điểm rời khỏi động phủ của mình, thường sẽ đem tự thân quý trọng vật phẩm tùy thân mang theo, trong động phủ sẽ không còn có đồ quá tốt, nhưng mọi việc đều có ngoại lệ, cũng không ai biết là có hay không có vật phẩm khiến người ta bất ngờ lưu truyền lại. Lục Bình thần sắc bình tĩnh, chỉ có hắn biết, trên đảo thật ra thì xuất hiện 10 đoán đan động phủ. Hắn độc chiếm một tòa có lẽ sẽ có người hoài nghi, nhưng hắn không để lại chứng cứ gì, mọi người cũng chỉ có thể là suy đoán. Môn phái nhỏ tu sĩ đều đưa ánh mắt hâm mộ nhìn về phía chân linh 4 phái, huyền linh 4 phái cùng Hải Diễm môn, Thủy Yên các tổng cộng 10 đại môn phái của Bắc Hải. Hiển nhiên, thu hoạch lớn nhất trên đảo đều bị 10 môn phái đệ tử lấy đi. Đồng thời, mọi người cũng đều biết chân linh cùng huyền linh hai đại phái hệ đánh cuộc, vì vậy, đều đang chờ hảo ý diễn ra. Phùng Hư đạo thấy đệ tử nhà mình ít hơn chân linh phái 3 người, phe huyền linh toàn bộ cũng chỉ trở lại 22 người, so với phe chân linh 27 người kém xa, liền biết lần này đánh cuộc ắt thua rồi. Quả nhiên, đây chỉ là một lần cạnh tranh so tài của dung huyết sơ kỳ tu sĩ. Chư vị đoán đan chân nhân ở đây cũng không bận tâm hai đại phái hệ cạnh tranh sẽ vì chút chuyện nhỏ này mà nâng cao đến tầm môn phái, vì vậy rối rít cô võ, yêu cầu hai đại phái hệ đệ tử bắt đầu đấu bảo, quyết định thắng thua. Bắt đầu trước tiên chính là Sùng Minh phái cùng Lăng Cổ phái đệ tử tỷ thí. Sùng Minh phái lần này đệ tử ra khỏi phi linh đảo mặc dù so với Lăng Cô phái nhiều hơn 2 người, nhưng không biết sao 2 người mà nhóm Lục Bình cuối cùng gặp phải khi đang bên ngoài phi linh phong tránh né các tu sĩ đều là Sùng Minh phái đệ tử. Hai đệ tử này thu hoạch chỉ có một phần từ người khác, kết quả Sùng Minh phải thua cuộc Lăng Cô phái. Những gì đoạt được ở trên phi linh đảo bị Lăng Cô phái lấy đi một nửa, hai Sùng Minh phái tu sĩ tránh né đó xấu hổ không chịu nổi. Sùng Minh phái tuy nhiên nhân vì biểu hiện kém cỏi của hai vị đệ tử trên phi linh đảo mà thua mất đổ ước. Nhưng đông đảo chân nhân cũng không bày tỏ gì. Dù sao hai phái ở Bắc Hải thập đại môn phái đứng hàng áp chót, không thể hiện được vấn đề gì. Huống chi chân linh phái đối với việc này chấn định tự như, hiển nhiên là đã nằm chắc phần thắng. Quả nhiên, sau đó Ngọc Kiếm phái và Phi Vũ phái đấu bảo, Ngọc Kiếm phái liền với ưu thế yếu ớt kích bại Phi Vũ phái. Cho dù Phi Vũ phái còn lại 5 người tổng cộng mang ra 5.000 cây 500 năm linh thảo và 20 cây 1.000 năm linh thảo, khiến cho mọi người mắt sáng rực lên. Nhưng Ngọc Kiếm phái 5 người lại lấy ra gần 6.000 cây 500 năm linh thảo và 26 cây 1.000 năm linh thảo, khiến cho Phi Vũ phái tu sĩ cúi đầu ủ rũ. Ngọc Kiếm phái Đoạn Lãng Tiên chân nhân cười ha hả, lấy đi một nửa linh thảo của Phi Vũ phái. Đến Thương Hải Tông và Thương Lãng Tông đấu bảo thì không có huyền niệm gì. Thương Hải Tông 7 người lấy ra 9.500 năm linh thảo, 40 cây 1.000 năm linh thảo khiến cho Thượng Lãng Tông 7.500 cây 500 năm linh thảo và 36 cây 1.000 năm linh thảo ảm đạm thất sắc.
Khi Thượng Hải Tông chân nhân trực tiếp đem linh thảo của Thượng Lãng Tông lấy đi một nửa, thì Thượng Lãng Tông chân nhân sắc mặt đã có chút biến đổi. Hiển nhiên sự tổn thất linh thảo này khiến cho Đoán Đan chân nhân cũng đau lòng nhức nhối. Lúc này mọi người đều đã đưa ánh mắt đối chuẩn chân linh và huyền linh hai phái. Kỳ thực hai phái đấu nhau đã không có huyền niệm gì lớn. Dù sao chân linh phái sống sót 11 người, là môn phái có tỷ lệ sống sót cao nhất ở Bắc Hải, so với huyền linh phải nhiều hơn 3 người. Nhưng lúc này mọi người để ý chính là số lượng thu hoạch chứ không phải là nhân mạng thắng thua. Đặc biệt là đối với thu hoạch của chân linh phải có điều rất mong đợi. Huyền linh phái sau khi trở về đều nhất mực thương lượng cái gì đó. Trương Duy Thanh thỉnh thoảng còn cung kính hướng Phùng Hư Đạo mọi người xin phép điều gì, nhìn trên mặt Phùng Hư Đạo không biểu lộ ra mặt. Mọi người cũng không đoán được là trong hồ lô của Lệ Huyền Linh phái định bán thứ thuốc gì. Cuối cùng Trương Duy Thanh tự mình đề ra quyết định, nhìn tu sĩ trên đảo bao quát Đoán Đan chân nhân đều đang quan sát về phía hắn, liền không còn do dự gì nữa, đem thu hoạch của bản thân đưa ra. Chân nhân tại tràng thật ra không khiến bọn họ làm giả cái gì. Một là phần lớn chân nhân trong mắt không ai có hạt cát nào, chỉ cần nhìn là thấy rõ hết. Thứ hai, khi mọi người tiến vào chân linh đảo đều được phát xuống đặc thù chữ vật đại. Lục Bình cùng mọi người chỉ có thể đem linh thảo đặt vào trong chữ vật đại này. Vì thế mọi người liền trước hết biết đấu bảo có thể sẽ thua nhưng không thể đem linh thảo giấu đi một phần. Huống chi huyền linh phải là đại phái đứng đầu của Bắc Hải cũng không thể làm ra chuyện như vậy được. 8 người huyền linh phái đem linh thảo lấy ra liền khiến tu sĩ đại tràng một trận kêu lên cả kinh. Chân nhân các phái cũng đua nhau ghé mắt rối rít nhìn. Thậm chí có người nặng nề, hư, một tiếng. Trên mặt đất bày ra cả hơn 1.400.000 cây 500 năm linh thảo và gần trăm cây 1.000 năm linh thảo. Những thứ này đủ cho mỗi vị chân nhân ở tràng động dung. Những linh thảo này có một bộ phận tương đối là do huyền linh phái tại thời khắc tối hậu lượng xác đệ tử của các phái khác. Vì thế khiến cho chân nhân các phái này vô cùng bất mãn. Chân linh phái Vệ Tử Hằng cùng mọi người hổ tương nhìn nhau. Trừ Lục Bình ra, 10 người đều đem chữ vật đại trong tay ném lên. Trên không trung tức thời xuất hiện hơn 200 cái ngọc hạp. Ngọc hạp mở ra 1.800.000 cây 500 năm linh thảo xuất hiện trước mắt mọi người. Trong đó 10 cái hộp do tinh ngọc chế thành hấp dẫn sự chú ý của người khác. 120 cây 1.000 năm linh thảo tán phát ra dược hương và ẩn hàm linh lực nồng nặc, khiến cho hấp dẫn ánh mắt tu sĩ toàn tránh. Đến lúc này cho dù là các vị chân nhân ở tại tràng cũng từng trận nóng mắt. Chân linh phái Liễu Huyền Linh chân nhân và Quách Huyền Sơn chân nhân tuy nhiên không biết vì sao Lục Bình không lấy thu hoạch của mình đưa ra. Nhưng đối với việc này đã vô cùng vừa ý rồi. Lúc này Lục Bình chẳng phải là cố ý đối với sự đấu bảo của hai phái không thèm quan tâm, mà là đang vùi đầu vào chữ vật đại kiểm đếm thu hoạch. Trong chuyến đi Phi Linh Đảo lần này Lục Bình thu hoạch đơn giản là có chút nghịch thiên, nhiều đến nỗi bản thân hắn cũng không dám tin tưởng, thậm chí còn có chút phát hư. Nhớ tới những thu hoạch này cuối cùng phần lớn là phải nộp lên trên cho môn phái, trong lòng Lục Bình tuy có chút bất cam, nhưng hắn cũng biết đây vốn là môn phái cung cấp cho mình một cơ hội. Và mỗi lần khai mở Phi Linh Đảo môn phái đều cần hao một lượng lớn từ nguyên và chân nguyên pháp lực của Đoán Đan chân nhân. Môn phái quy định như vậy cũng là dễ hiểu. Hai vị chân nhân chân linh phái đã sớm chú ý đến Lục Bình thần thức nhất mực tham gia ở trong chữ vật đại. Thấy các đệ tử khác cũng không nhắc nhở hắn, lập tức cũng im lặng. Chẳng qua là trong lòng tò mò không biết là thiếu niên này thu hoạch thế nào, không ngờ lại khiến cho 10 người khác đều nhận đồng đặc thù biểu hiện của hắn. Trương Duy Thanh nhìn thu hoạch của chân linh phái, trong lòng vô cùng tức giận. Hắn mặc dù đã liệu đến là bản thân sẽ bại, nhưng mà không ngờ rằng bản thân lại bại thảm đến như vậy. Nhìn Phùng Hư Đạo chân nhân khẽ hé hé cặp mắt, Trương Duy Thanh ở sau lưng cảm thấy ớn lạnh, đột nhiên nhớ tới sự xin phép đối với chân nhân bản phái trước đó. Tuy không nhận được sự hồi phục rõ ràng, nhưng cũng có ý nghĩa là không phản đối rồi. Lập tức đầu óc Trương Duy Thanh liền hoạt động, nhớ tới nhóm người của mình ở trong Đoán Đan động phủ thu hoạch như thế nào. Đặc biệt là cái món đồ kia, một khi lấy ra nhất định sẽ phản bại thành thắng. Trước mắt đã không kịp nhớ gì hơn nữa. Trong lòng có chủ ý,
Trương Duy Thanh tiến lên hướng chân nhân chung quanh, làm một đại lễ, nói. Chư vị chân nhận tiền bối, ở trong hạng linh thảo, huyền linh phái ta số lượng mặc dù không theo kịp chân linh phái, nhưng thu hoạch trên phi linh đảo cũng không chỉ có một hạng linh thảo mà thôi. Vãn bối cho rằng trừ linh thảo thu hoạch ra, các thứ khác cũng nên xem như là nội dung đánh cuộc lần này. Sở dĩ tiểu tử cả gan mời xin chư vị nhân nhân cho phép mở rộng nội dung đấu bảo. Các chân nhân tại tràng không ngờ một vãn bối nho nhỏ của huyền linh phái lại có loại đề nghị như thế này, lại đưa mắt rối rít nhìn về phía Phùng Hư Đạo chân nhân. Phùng Hư Đạo một bộ dạng lão thần tại tại, đối với sự đề nghị của đệ tử căn bản không tỏ thái độ gì. Các chân nhân còn lại tự nhiên cũng mừng, tiếp tục nhìn đệ tử hai phái đấu bảo. Trước đó hai phái chỉ việc đưa ra thu hoạch về mặt linh thảo cũng đã khiến cho chân nhân tại trang động dung. Trước mắt lại thấy tiểu bối của huyền linh phái đề nghị là gia tăng hạng mục đấu bảo, hiển nhiên là nắm chắc phần lẽ thắng. Nhất định là trong tay hắn đã nắm được một bảo vật khiến có thể phản bại thành thắng rồi. Chư vị chân nhân tự nhiên là vô cùng hứng chí. Trước hết xem đệ tử hai phái còn có thu hoạch gì nữa. Liễu Huyền Linh chân nhân tủm tỉm cười nói. Phùng đạo hữu, đây là ý tứ của quý phái sao? Phùng Hư Đạo lúc này mới hơi nhướng mắt nói. Môn hạ tiểu bối làm loạn thì cứ để cho bọn chúng làm thử đi. Chúng ta chỉ nên nhìn xem cho náo nhiệt mà thôi. Liễu chân nhân thầm mắng một tiếng, lão hồ ly, nhưng cũng không rõ là huyền linh phái rốt cuộc là có hậu thủ gì. Liền đưa mắt nhìn về Từ Hằng cùng mọi người nhưng lại thấy trong ánh mắt của đệ tử bản phát hiện vẻ khinh miệt, một bộ dạng như là Trương Duy Thanh người thật đúng là tự tìm cái chết, trong lòng chợt động liền nói. Nếu như Phùng đạo hữu không phản đối vậy thì có nghĩa đồng ý rồi. Chân linh phái ta cùng huyền linh phái đấu bảo phạm vi mở rộng. Môn hạ đệ tử có thể tùy ý biểu diễn thu hoạch ở trên phi linh đảo. Bên thua cần phải đem một nửa thu hoạch của mình tặng cho đối phương. Liễu chân nhân hiển nhiên là không phải tay vừa. Nếu như Phùng Hư Đạo người muốn hồ đồ quá quan, Liễu Huyền Linh ta liền đem chuyện này định rõ chết luôn, khiến cho người có muốn đổi ý cũng không được. Chỉ là hy vọng những tiểu bối môn hạ này có thể thắng được huyền linh phái. Trương Duy Thanh thấy sự tình cuối cùng đã theo như suy nghĩ của mình phát triển, tinh thần tức thời phấn chấn nói. Vãn bối cùng mọi người lần này đi phi linh đảo còn thu hoạch được dung huyết kỳ đan dược. Tổng cộng 96 bình, kính xin chư vị chân nhân giám thưởng. Các chân nhân thần thức tung hoành tự nhiên là biết đan dược ở trong bình là thật, đều khe khẽ gật đầu. Tô Tử Bằng hắc hắc cười lạnh, nói, Trương Duy Thanh người đúng là không chịu từ bỏ ý định. Vậy thì cho người xem thu hoạch của chân linh phái ta. Nói xong đem 110 ngọc bình bày ra bên trong để chính là dung huyết đan dược. Hỏa diễm môn Hồng Viên Bình chân nhân chỉ Lục Bình cười nói. Sao vị đệ tử này của quý phái chẳng lẽ ở trên phi linh đảo không tìm được cái gì hay sao? Hay là hắn tìm chỗ nào đó ẩn nấp 18 ngày rồi ra nên chẳng có món gì? Hồng chân nhân nói xong mới nhìn thấy môn hạ đệ tử có tham gia vào chuyến đi phi linh đảo này đều biểu lộ một biểu tình vô cùng ủy dị. Ngay cả Trương Duy Thanh của huyền linh phái cũng biến đổi thần sắc, không khỏi ngẩn ra. Thủy Yên các Hàn Như Yên chân nhân thì cười nói. Hồng sư huynh, đúng là có chỗ không biết rồi. Theo như môn hạ đệ tử của ta nói vị tiểu đạo hữu của chân linh phái này e rằng là người thắng lớn nhất trong chuyến đi phi linh đảo lần này. Lục Bình vừa đem thu hoạch của mình kiểm tra đại khái xong. Liền nghe hai vị chân nhân không ngờ lại đàm luận chính hắn. Trong lòng lại nhất thời dùng mình biết là bản thân đã bỏ quên chuyện gì đó. Chính vào lúc này đã nghe Quách Huyền Sơn của bản phái nói. Tiểu tử, đem bảo bối của người mang ra cho mọi người kiến thức một phen. Che che giấu giấu như vậy, ngay cả lão Quách ta cũng không thoải mái. Lục Bình sửng sốt. Lúc này Vệ Tử Hằng đã đem sự tình phát sinh giảng giải cho hắn nghe qua một lượt. Lục Bình bây giờ mới đưa mắt nhìn Trương Duy Thanh rồi phất tay một cái. Trên mặt đất đã có 5-60 bình dung huyết kỳ đan dược. Đây đều là Lục Bình thu được từ những động phủ ở phi linh đảo và trên người những tu sĩ bị kích xác. Lục Bình xuất thủ bất phàm dẫn đến dung huyết kỳ các phái một trận xôn xao. Ở tại tràng, hơn 30 vị chân nhân đều đưa mắt nhìn về phía hắn. Lục Bình tức thời nổi gai ở lưng. Quách Huyền Sơn chân nhân lúc này mới cười ha hả nói.
Không tệ, không tệ, không làm mất mặt chân linh phái ta. Lão Quách, ta tự làm chủ những đan dược này. Người có thể lưu lại một nửa. Quách chân nhân nói thế, một cổ khí thế lập tức bao vây Lục Bình. Những mục quan như lợi kiếm trước đó của các chân nhân lập tức bị cách tuyệt. Lục Bình liền cảm thấy áp lực giảm đi rất nhiều. Nghe là bản thân có thể lưu lại một nửa đan dược dùng cho tu luyện, hắn cảm thấy tâm tình thật tốt. Trương Duy Thanh không ngờ Lục Bình vừa ra tay đã đem sự chênh lệch của hai phái đảo rộng ra. Trong lòng càng thêm bất cam, và thế là cùng 7 người khác lấy ra 10 cái ngọc tinh bình. Bên trong chứa đựng chính là lẽ đan dược dùng cho đoán đan kỳ tu sĩ tu luyện. Những cái này liền khiến các chân nhân tại tràng đều lộ ra ánh mắt diễm tiện. Theo tu vi đề cao, nhưng đan dược thích hợp dùng cho tu luyện lại càng ngày càng khó có được. Lấy chân linh phái làm ví dụ, nếu như luyện huyết kỳ đan dược có thể là một đảm bảo thấp nhất thì dung huyết kỳ đan dược chỉ có thể cung ứng hạn chế. Còn đoán đan kỳ đan dược thì hoàn toàn là thứ sói nhiều mà thịt ít. Có thể thấy được 10 bình đan dược này chân quý như thế nào. Vệ Tử Hằng đem ngọc tinh bình do tu sĩ của chân linh phái đoạt được cũng bày ra trên đất. Tổng cộng có 10 bình. Trương Duy Thanh lúc này mới hơi thở phào, nhưng lại thấy Lục Bình phất tay một cái, lấy ra thêm 5 ngọc tinh bình. Trương Duy Thanh thở hổn hển một nửa rồi tính luôn. Tiếp đó là ho khan. Lúc này không phải chỉ có những chân nhân ở chỗ khác tiện một, ngay cả Quách Huyền Sơn chân nhân trên mặt cũng đầy vẻ kinh dị. Còn Liễu chân nhân thì lại tươi cười. Lục Bình lúc này cũng đang thầm mắng trong lòng. Trương Duy Thanh rõ ràng là biết sẽ thua, thế mà lại bức Lục Bình đem toàn bộ gia tài mang ra trưng bày trước thiên hạ. Lục Bình vốn một mực suy nghĩ làm thế nào có thể đem linh thảo lần này cộng thêm đan dược lén giấu đi một phần để cung cấp cho mình sử dụng tu luyện sau này. Bây giờ hắn buộc phải đem toàn bộ những thứ này đặt ra chỗ sáng. Có muốn sử dụng chút thủ đoạn chiếm hữu cũng không được nữa rồi. Cũng may là loại đấu bảo này chỉ là hạn chế ở các loại tư nguyên dùng để đề thăng tu vi. Nếu mà đem pháp khí, linh thạch hay những thu hoạch khác ra đấu thì Lục Bình còn khóc chết luôn thôi. Lúc này Trương Duy Thanh đã bị ép đến bước đường cùng. Đây chính là đề nghị của hắn, khiến cho Huyền Linh phái vốn có thể ẩn tàng, toàn bộ thu hoạch bị đưa ra chỗ sáng, nhưng cuối cùng vẫn không địch lại chân linh phái. Mắt thấy thu hoạch của bổn phái sẽ bị chân linh phái lấy đi một nửa, Trương Duy Thanh có thể cảm giác Phùng Hư đạo chân nhân sau lưng đang dùng ánh mắt giết người bồi hồi trên cổ của hắn. Trương Duy Thanh lúc này giống như một con bạc đang mù quáng trong cơn thua cuộc, sắc mặt dữ tợn, đột nhiên thận trọng từ trong ngực lấy ra một hộp ngọc ở bên ngoài dán đầy phong linh phù. Hơn 30 vị chân nhân ánh mắt nhất thời sáng lên. Họ đều là những người biết của, tự nhiên hiểu rõ phong linh phù chính là thứ do Đoán Đan chân nhân làm ra. Như vậy đồ đạc trong hộp ngọc tự nhiên là thứ đáng cho người ta mong đợi rồi. Trương Duy Thanh dương ánh mắt đỏ vằn hằn đầy sát khí nhìn Lục Bình ở đối diện, nói: đây chính là bảo vật cuối cùng của Huyền Linh phái ta, và cũng là bọn ta ở trên Phi Linh đảo thu hoạch được món có giá trị nhất. Bọn ngươi nếu có thể thắng vật này thì không có gì có thể so được nữa. Nói xong, mở phong linh phù ở trên hộp ra, đem hộp mở toang. Các chân nhân ở tại tràng nhất thời kêu lên cả kinh. Phùng Hư đạo vội bước lên mấy bước, nhìn vào thứ trong hộp, sắc mặt cuối cùng biến đổi. Đây là thiên địa linh vật, huyền cấp hạ phẩm, vẫn lạc tinh kim. Chư vị chân nhân mồm năm miệng 10 nghị luận giúp cho đông đảo dung huyết tu sĩ u mê. Đầu tiên là kinh ngạc cho sự thất thố của những chân nhân này. Sau đó là khiếp sợ với sự quý báu của thiên địa linh vật. Vẫn lạc tinh kim đó là kim trúc tính thiên địa linh vật. Mặc dù nó ở trong thiên địa linh vật chỉ có phẩm cấp thuộc về huyền cấp hạ phẩm, nhưng mỗi một thiên địa linh vật như vậy đều là kỳ chân của trời đất, rất có ý nghĩa giúp cho một vị từ Đoán Đan chân nhân sơ kỳ thăng tiến lên trung kỳ, hoặc là từ trung kỳ thăng cấp lên hậu kỳ. Mỗi một vị chân nhân đều lấy chúng là vật phải được. Đoán Đan kỳ chân nhân vì thiên địa linh vật mà triển khai sinh tử đại chiến, ở trong tu luyện giới chỗ nào cũng có. Đây chính là thủ đoạn cuối cùng của Trương Duy Thanh, cũng là chỗ dựa để hắn chuyển bại thành thắng. Vào thời khắc này Phùng Hư đạo cuối cùng cũng vừa ý, vuốt vuốt râu của mình. Những chân nhân các phái khác đều nhận là chân linh phái sẽ bại,
không còn nghi ngờ gì nữa. Liễu chân nhân và Quách chân nhân lòng tin cũng bắt đầu dao động. Đây quả thật là thiên địa linh vật, vừa ra thì các bảo bối phải thoái vị. Duy nhất còn trấn định như không thì chỉ có Lục Bình, Vệ Tử Hằng, tổng cộng một nhóm 11 tu sĩ của chân linh phái mới từ Phi Linh đảo ra ngoài. Các vị chân nhân ở tại tràng lập tức phát hiện tình huống này, sự nhốn nháo nhất thời an tĩnh lại, nhưng chư vị chân nhân nghị luận riêng với nhau thì liên miên không dứt. Mấy tiểu tử này trấn định như thế chẳng lẽ là có thủ đoạn gì đó hay sao? Không thể nào a, ta thấy là mấy tiểu tử của chân linh phái này không biết là thiên địa linh vật quý báu cỡ nào. Khó nói lắm, có lẽ là trong tay bọn chúng cũng có một linh vật. Nói cũng không chừng, thiên địa linh vật hy hữu đến như thế nào, huyền linh phái tu sĩ lấy được một món đã là vô cùng may mắn. Nếu như chân linh phái mà có thêm một món thì lần sau Phi Linh đảo khai mở, nói không chừng sẽ có đoán đan tu sĩ tự phế tu vị mà vào trong đó tìm kiếm thiên địa linh vật cũng không chừng. Hoặc là pháp tướng Kỳ lão tổ tu luyện sử dụng đan dược càng không khả năng. Ngay người khi nói thì cái giọng cũng không tự tin như vậy thì làm sao mà có thể chứ? Pháp tướng Kỳ lão tổ đan dược chỉ có mấy loại, mỗi một loại đích xác là không dưới thiên địa linh vật. Nhưng mà đừng có quên là năm xưa Phi Linh đảo đã bị mấy chục vị lão tổ giày xéo một phen. Nơi nào còn lại những thứ này chứ? Các vị chân nhân ai cũng cho ý kiến. Quách Huyền Sơn chân nhân sớm đã chờ không còn kiên nhẫn nữa, lớn tiếng quát. Các tiểu tử, còn thủ đoạn gì nữa? Mau chóng đưa ra, nếu không thì phải đem những thứ ở mặt đất này thua một nửa cho nhà người ta đó. Vệ Tử Hằng cùng mọi người đều đưa mắt nhìn về phía Lục Bình. Hơn 30 vị chân nhân không khỏi lần nữa mong đợi lần đấu bảo này. Càng lúc càng có nhiều đại thủ bút đề ra, các tiểu bối không biết sẽ lần nữa mang cho mỗi người niềm vui gì đây. Lục Bình lúc này trong lòng như đang mưu tính kế gì, mặt mày suy tư. Nhưng đối với những người bên cạnh thì Lục Bình dường như là đang do dự gì đó. Biểu tình của hắn như rơi vào trong mắt các chân nhân tại tràng, tự nhiên là nhận định Lục Bình không có bảo vật có thể so sánh với Vẫn Lạc Tinh Kim. Quách Thạch Sơn chân nhân sắc mặt trước hết là hơi biến đổi. Còn Liễu Huyền Linh chân nhân cũng thần sắc ngưng trọng. Ai cũng không nghĩ tới lần đi Phi Linh đảo này môn hạ đệ tử sẽ có thu hoạch lớn đến như vậy. Lớn đến nỗi Đoán Đan chân nhân cũng không thể bỏ qua. Đến lúc này vô luận là ai thua thì người bị lấy đi một nửa tư nguyên đều có giá trị mấy chục vạn linh thạch. Cho dù là chân linh, huyền linh hai đại phái như vậy cũng giống như là bị cắt thịt ra. Lúc này Phùng Hư Đạo đột nhiên nói, tiểu tử, người nếu không lấy ra được món bảo vật có giá trị tương đương cũng là chính thường. Dù sao thì thiên địa linh vật đều là người có đức được hưởng. Thua thì cũng không bị mất mặt. Chỉ là hai phái đấu bảo người đến bây giờ còn chưa đem linh thảo thu được ở Phi Linh đảo lấy ra. Muốn ăn vạ hay sao? Đây chẳng qua là Phùng Hư Đạo nói bậy. Vừa rồi huyền linh phái khắp nơi bị chân linh phải áp chế. Không cần dùng Lục Bình xuất thủ thì về chuyện thu hái linh thảo, chân linh phái đã vượt xa huyền linh phái rồi. Vào lúc đó thì chư vị chân nhân chẳng có ai bảo Lục Bình đem linh thảo lấy ra cả. Hiện giờ Phùng Hư Đạo tự nhận là mình nắm chắc phần thắng. Lại bắt đầu tính toán linh thảo ở trong tay của Lục Bình. Quách Huyền Sơn chân nhân, lạnh một tiếng, nói. Phùng lão cầu, người đừng có không biết xấu hổ. Phùng Hư Đạo cười lạnh, nói. Bản chân nhân, theo thần có nói chỗ nào sai đâu. Muốn chỉ giáo à? Quách Huyền Sơn chân nhân tiếp tục cười lạnh. Gương mặt quay đi không nói gì thêm nữa. Chính vào lúc này một giọng trẻ tuổi đột nhiên cất lên. Phùng chân nhân nói cũng có lý. Áng chiếu lời của chân nhân, nếu như chân linh phải thắng thì Vẫn Lạc Tinh Kim cái gì đó chân linh phái ta đương nhiên là lấy đi phân nửa. Có phải vậy hay không? Người nói chính là Lục Bình. Phùng Hư Đạo trong lòng nhất thời rúng động một cái. Chẳng lẽ là tên tiểu tử này thật sự có bảo bối gì có thể so sánh với Vẫn Lạc Tinh Kim hay sao? Vậy lời của mình vừa rồi chẳng phải là tự đem đá mà đập vào chân mình hay sao? Tuy nhiên bản thân ông ta đường đường là Đoán Đan hậu kỳ chân nhân. Làm sao có thể ở trước mặt mọi người nói ra rồi không giữ lời chứ? Huống chi ông ta cũng không tin là Lục Bình có thể mang được thứ gì có thể so sánh với thiên địa linh vật. Và thế là Phùng Hư Đạo ra vẻ rất khinh thường.
nhìn Lục Bình một cái, nói. Dĩ nhiên, lời nói này như chém định chặt sắt, đoán đan chân nhân quả quyết tác phong, hiển lộ không thể nghi ngờ. Chúng đệ tử mặt đều lộ vẻ kính ngưỡng. Lục Bình, lên một tiếng. Chân nhân, nói vậy là nhất ngôn cửu đỉnh rồi. Dứt lời liền đem một chữ vật đại hướng mặt đất lật một cái, gần 7.000 cây 500 năm linh thảo, 120 cây 1.000 năm linh thảo rơi vào giữa đám linh thảo của chân linh phái. Ngay cả Vệ Tử Hằng, Tô Tử Bằng cùng các đồng bạn ở Phi Linh Đảo cũng không biết Lục Bình lại có thể thu góp được nhiều linh thảo đến như vậy. Thần sắc đều vô cùng kinh ngạc. Phùng Hư Đạo và Trương Duy Thanh cùng các huyền linh phái tu sĩ khác sắc mặt đều hiện rõ sự vui mừng. Đám người Trương Duy Thanh đã sớm đoán được Lục Bình thu hoạch vô cùng phong phú, nhưng cũng không nghĩ là nó phong phú đến như vậy. Lục Bình nhìn linh thảo trên mặt đất, trong lòng thầm đếm lại một lần nữa mới phát hiện trong này chừng phân nửa là chiến lợi phẩm do hắn thu thập. Phi Linh Đảo mở ra 18 ngày, tu sĩ chết trong tay hắn có tới 23 người. Tiến vào Phi Linh Đảo gần 200 tu sĩ, như vậy mỗi 8 người thì có một người chết trong tay Lục Bình. Lục Bình nhìn thần sắc tham lam của đám người Trương Duy Thanh, quay đầu hướng Liễu chân nhân và Quách chân nhân, nói. Hai vị chân nhân, đệ tử ở Phi Linh Đảo có được một ngọn lửa sắp tắt. Đệ tử kiến thức thiền bạc không biết đó là loại linh hỏa gì. Muốn thỉnh hai vị chân nhân giám thưởng. Nói xong từ trong chữ vật đại lấy ra một cái tụ linh trận bàn thu được ở mật thất dưới đất, tại luyện khí điện. Trên đó có một đốm lửa bằng hạt đậu. Lục Bình trong nửa tháng nay đã dùng mấy chục khối trung phẩm linh thạch bồi dưỡng, đã cải biến tình huống le lói sắp tắt lúc ban đầu. Giờ đây ngọn lửa nhỏ này hoạt bát, sinh động, tràn đầy sinh cơ. Khi Lục Bình đem tụ linh bàn ra thì mấy chục đạo thần thức đã sớm quấn lấy ngọn lửa kia. Có mấy chân nhân không tự chủ, hướng Lục Bình bước tới mấy bước. Quách Huyền Sơn chân nhân cả giận quát lên mấy tiếng, nói. Hảo, tiểu tử, không ngờ có được thứ đồ tốt này. Quách chân nhân trong miệng mặc dù là nói với Lục Bình nhưng giọng nói lại hướng tới các chân nhân nhao nhao đang muốn bước lên kia. Rồi lắc mình một cái đến trước mặt Lục Bình, đưa tay cầm lấy tụ linh bàn ở trong tay hắn. Lục Bình biết một khi mình đem ngọn lửa này đưa ra thì sẽ có khả năng phản ứng kịch liệt của các chân nhân ở tại tràng. Do đó khi thấy Quách chân nhân bước tới trước mặt mình, liền tiện tay đưa tụ linh bàn vào trong tay ông ta. Nếu không hắn sẽ khó bảo toàn là không có kẻ ác nào đó to gan cướp luôn, tùy tiện kích sát hắn rồi cướp ngọn linh hỏa ở trong tay. Mấy vị chân nhân bị linh hỏa làm cho loạn tâm thần, ngượng ngùng dừng chân thu lại. Liễu chân nhân bước lên trước một bước cùng Quách chân nhân đứng ở một chỗ, nói. Huyền giai trung phẩm linh hỏa địa tâm dong viêm. Phùng đạo hữu còn có lời gì muốn nói? Lúc này Phùng Hư đạo chân nhân đã bị loại khí kịch chuyển hóa này cả kinh. Ngay cả nghe Liễu chân nhân nói như vậy giận dữ nhất ống tay áo một cái, chuyển thân hướng phía huyền linh phái bay đi. Nét mặt già nua coi như là đã mất mặt cả rồi. Liễu chân nhân thấy Phùng Hư đạo bỏ đi cũng không làm khó gì, chuyển đầu nói với một vị chân nhân. Còn lại của huyền linh phái, Lâm chân nhân, vậy khối vẫn lạc tinh kim kia người thấy nên phân như thế nào? Lâm chân nhân nhìn Phùng sư huynh bị tức giận bỏ đi, cười khổ lắc đầu. Lúc này ông ta không thể bỏ đi nữa rồi. Nếu không huyền linh phải nói lời không giữ. Sau này ở trong Bắc Hải làm sao còn có chỗ đứng. Lâm chân nhân trầm ngâm một chút, nói. Liễu chân nhân, thiên địa linh vật này người nên hiểu rõ một khi phân cắt ra không nói là nguyên khí đại thương mà hiệu dụng cũng giảm đi nặng nề. Có thể để cho tại hạ phản hồi bản phái xong rồi tìm kiếm thay thế được hay không? Liễu chân nhận biết về phương diện thiên địa linh vật này có thể bức cho đối phương nhận thua đã là đủ lắm rồi. Nếu mà còn ở trên linh vật đòi hỏi gì nữa, nói không chừng huyền linh phái thẹn quá hóa giận, muốn mượn cớ quyền nợ thì hỏng bét. Vì vậy nói, nếu như thế chân linh phái cũng không làm quá mức, chư vị chân nhân các phái đều có thể ở đây làm chứng. Có thể dùng cho quý phái thời gian 1 tháng tìm kiếm vật thay thế. 1 tháng sau tin là huyền linh phái với địa vị của mình ở Bắc Hải sẽ có thể nói được là làm được. Lâm chân nhân đã sớm không còn lòng dạ nào dừng lại chỗ này nữa. Sau khi đáp ứng liền dẫn Trương Duy Thanh lúc này giống như cha mẹ chết vậy cùng mọi người lưu lại một nửa linh thảo, một nửa linh đan.
rồi bỏ đi. Chân linh phái trong kỳ đấu bảo đã hoạch được toàn thắng. Huyền linh phái cuối cùng đại bại. Trên đường trở về chân linh phái, Quách Huyền Sơn chân nhân hỏi: tiểu tử, ta thấy lúc huyền linh phải dùng vẫn lạc lỗ tinh kim huyền diệu, những tiểu tử khác đều gương mặt bình tĩnh, hiển nhiên biết trong tay của người có bảo vật thắng được vẫn lạc tinh kim, nhưng khi người lấy ra địa tâm dòng viêm, mấy người đều tỏ vẻ bất khả tư nghị, cớ là vì sao? Lục Bình hơi có chút kinh ngạc nhìn Quách Huyền Sơn. Hắn vốn là cho là sơ hở này sợ rằng sẽ từ miệng Liễu chân nhân hỏi ra, không ngờ Quách chân nhân bề ngoài thô hào mà tuệ nhãn như đuốc. Điều này cho thấy, những chân nhân này dùng mấy trăm năm để tiến được đến bước này bây giờ. Trong quá trình đó không biết trải qua bao nhiêu kiến thức, bao nhiêu mưa gió, không ai là dễ đối phó cả. Lục Bình biết những chuyện này là không gạt được, hắn mưu đồ chẳng qua là làm như thế nào trong lúc cùng môn phái cầu thông đạt được lợi ích lớn nhất thôi. Lục Bình cũng không nói gì, yên lặng từ trong trữ vật đại đem một cái ngọc tùy bình. Cái ngọc tùy bình này vừa đưa ra, Quách chân nhân trực tiếp hít một hơi khí lạnh. Ngay cả Liễu chân nhân một mực dáng vẻ yêu nhã cũng trên mặt một mảnh lửa nóng. Liễu chân nhân từ tay Lục Bình nhận lấy ngọc tùy bình, mở nắp bình vừa xem, kích động kêu lên: không ngờ là đoán linh đan, bên trong không ngờ có 8 viên đoán linh đan. Cái gì? Quách chân nhân gương mặt lộ vẻ khó có thể tin, không kịp chờ đợi đem ngọc tùy bình trong tay Liễu chân nhân đón lấy xác nhận lần nữa. Quả nhiên, thật đúng là đoán linh đan. Hai vị chân nhân lập tức từ trong kích động bình tĩnh lại. Liễu chân nhân nói: lúc trước bọn người cho là Lục Bình sẽ ở trong cuộc đấu bảo lấy ra bình đoán linh đan này. Nói như vậy, địa tâm dòng viêm xem ra là một mình Lục Bình có được rồi. Thấy mọi người gật đầu, Liễu chân nhân nghiêm mặt nói: Lục Bình không ở trong đấu bảo lấy ra đoán linh đan là điều rất tốt. Liên quan tới chuyện đoán linh đan, hôm nay đến đây coi như chấm dứt. Bọn người 11 người từ trên Phi Linh đảo chưa từng nghe thấy gì đoán linh đan cả, nghe hiểu hay chưa? Lục Bình 11 người vội vàng vâng dạ, đồng thời trong lòng cũng tò mò cái thư đoán linh đan này rốt cuộc có tác dụng gì. Quách chân nhân nói: có bình đoán linh đan này tương trợ, Hương sư huynh lần thứ 3 dùng thiên địa linh vật đoán đan, đột phá pháp tướng kỳ hy vọng tăng nhiều. Liễu chân nhân cũng cười nói: ta đã sớm phát ra tin tức, Hương sư huynh lúc này sợ rằng đã biết bọn ta có được đoán linh đan rồi. Dứt lời, nhìn biểu lộ nghi ngờ của Lục Bình cùng mọi người, cười nói: cái đoán linh đan này có thể đề cao đoán đan kỳ tu sĩ dùng thiên địa linh vật dụng đoán kim đan phẩm chất cùng lên cấp tỷ lệ, là đoán đan tu sĩ dùng để tăng lên tu vi trọng yếu nhất đan dược. Nó có tác dụng chủ yếu nhất là khi đoán đan hậu kỳ tu sĩ dùng thiên địa linh vật lần thứ 3 đoán tạo kim đan, đột phá pháp tướng kỳ, có thể gia tăng tỷ lệ đột phá rất nhiều. Cho nên, trong ngọc tỷ bình này mặc dù không phải là pháp tướng kỳ đan dược, nhưng đoán linh đan giá trị thậm chí còn trên cả pháp tướng kỳ đan dược bình thường. Còn về phần thiên địa linh vật, dưới địa cấp cũng không chân quý bằng 8 viên đoán linh đan này. Mọi người vừa về tới Thiên Linh Sơn, Lục Bình liền bị Khương Huyền Lâm chân nhân gọi tới. Khương Huyền Lâm chân nhân động phủ mở ra ở cự ly gần đỉnh Thiên Linh nhất, điều này cho thấy Khương Huyền Lâm chân nhân ở trong chân linh phái đoán đan tu sĩ có địa vị thế nào. Khương Huyền Lâm chân nhân nhìn đoán linh đan trong tay, nói: 8 viên đoán linh đan, ít nhất cũng phải có 2 vị đoán đan hậu kỳ tu sĩ phải thừa tình của ngươi rồi. Còn có một đóa thiên địa linh hỏa, lại sẽ thành toàn cho một đoán đan trung kỳ tu sĩ. Còn có mấy bình đoán đan kỳ đan dược, ngay cả ta đều phải ghen tị với người. Nói đi, tiểu tử, người muốn cái gì? Lục Bình chính chờ là những lời này, hắn không tiếc đem địa tâm dòng viêm nguyên bản có thể lưu lại ở trong cuộc đấu bảo bạo lộ ra, trừ việc hắn còn có lam linh hỏa tốt hơn, và hắn tu luyện không phải là hỏa hệ công pháp, nguyên nhân trọng yếu nhất chính là hắn muốn cùng môn phái trao đổi vật hắn cần sử dụng. Cùng những chân nhân này ở trong ngôn ngữ không thể nào đùa bỡn được, Lục Bình không chậm trễ chút nào nói: đệ tử muốn một khối dưỡng hồn mộc. Khương Huyền Lâm chân nhân chỉ Lục Bình cười nói: biết ngay tiểu tử ngươi không tốt gì, mới đi lên chính là một món dưỡng hồn mộc cùng cấp bậc với địa tâm dòng viêm. Cũng được, vì đoán linh đan, lão đạo ta chỉ có bỏ mặt già vì người chú mưu một phen.
Cũng may người lần này trong chuyến đi Phi Linh đảo tranh cho bản phái được mặt được mũi, lại tranh được lợi ích thiết thực, giờ cũng phải vì ngươi thuyết tình gõ gõ đánh trống giúp mới được. Lục Bình vội vàng cảm ơn Khương Huyền Lâm chân nhân. Khương chân nhân khoát tay một cái nói: ngươi lần này lập công không nhỏ, môn phái có khi còn có tưởng thưởng, chẳng qua là những thứ thiên nhiên linh thảo kia của ngươi sợ là không lưu được. Bổn phái đan sư có lẽ sẽ lập tức tìm tới cửa. Về phần này như thế nào cùng những đại gia này của môn phái cò kè thêm bớt, đó là xem bản lĩnh của ngươi rồi. Môn phái tưởng thưởng rất nhanh ban xuống, vệ tử hàng đám người mỗi người lấy được môn phái một viên thượng phẩm linh thạch cùng 5 bình dung huyết kỳ đan dược tưởng thưởng, hơn nữa được phê chuẩn tiến vào dung huyết khố chọn lựa 3 món vật phẩm. Lục Bình được thưởng hơi phong phú hơn một ít, trừ một khối huyền cấp trung phẩm dưỡng hồn mộc ra, trong nhẫn chữ vật còn có một viên thượng phẩm linh thạch cùng 50 viên trung phẩm linh thạch, 3 lần đi dung huyết khố. Lục Bình lựa chọn từ chối, bây giờ hắn chẳng qua là dung huyết tầng 3 tu vi, trên người đan dược, pháp khí ở 2 năm gần là đây có thể nói là đủ dùng, cũng không vội với việc lựa chọn. Bởi vì Quách chân nhân lên tiếng hứa thưởng, Lục Bình đem 60 bình dung huyết kỳ đan dược mà hắn lấy ra để lại một nửa. Bởi vì hắn có 5 bình đoán đan kỳ đan dược, nên được bù tăng thêm 10 bình. 500 năm linh thảo Lục Bình để lại 2.300 cây, thiên nhiên linh thảo còn lại 40 cây. Những thứ đồ này quả nhiên hấp dẫn sự chú ý của chân linh phái đan sư. Người chính là Hào Vận tiểu tử vừa rồi đi Phi Linh đảo. Đem thiên nhiên linh thảo của ngươi cấp cho ta, bản đan sư trên người có mang theo mấy bình dung huyết kỳ tu sĩ đan dược, đủ ngươi tu luyện 1 năm sử dụng. Đúng rồi, còn có 500 năm linh thảo ta cũng mang đi, bản đan sư lưu lại cho ngươi mấy bình đan dược là được. Lục Bình nhìn trước mắt cái người mới nhìn qua tướng mạo đường đường, trên thực tế ngạo khí 10 phần, đến mức thịnh khí khi người, thản nhiên nói: xin lỗi, những linh thảo này tại hạ còn phải cần dùng để luyện tay, không thể để lại cho các hạ. Tên đan sư này đang cảm giác lương hảo, cao cao tại thượng lập tức bị nghẹn lời như gần chết, chỉ vào Lục Bình: ngươi, cả nửa ngày, nói không ra lời. Lục Bình xoay người rời khỏi Thiên Linh Sơn, chỉ nghe đan sư phía sau khi cấp bại phổi cất tiếng chu chéo: tiểu tử khốn kiếp, như người mà có thể trở thành là đan sư sao? Người có lão sư truyền thừa không? Có biết đan sư có quy củ thế nào không? Làm gì có chuyên dùng 500 năm linh thảo cùng thiên nhiên linh thảo luyện tay? Thật là chuyện nực cười khắp thiên hạ, thật là phí của giời, tiểu tử ngươi không được chạy, tiểu tử ngươi đây là đối với đan sư khiêu khích. Chỉ cần ngươi ở chân linh phái 1 ngày, cũng đừng nghĩ nhờ chân linh phái đan sư giúp người luyện chế 1 viên đan dược. Cách đó không xa, Khương Huyền Lâm chân nhân nhìn một màn trước mắt, cười khổ lắc đầu, quay người trở về động phủ của mình. Lục Bình không nghĩ tới 4 phái đan sư không ngờ lại ngang ngược đến như vậy, chẳng lẽ trong tu luyện giới tất cả luyện đan sư đều có tính tình ngang ngạnh như vậy hay sao? Xem ra luyện đan sư cao quý địa vị đã khiến cho bọn họ quên hết mọi chuyện khác rồi. Lục Bình lần này coi như là đắc tội đan sư trong chân linh phái, sau này tu luyện sợ là có chút trở ngại, cũng may hắn còn có chút tích lũy, tương lai 2 năm sẽ không thiếu hụt tu luyện từ nguyên. Hơn nữa, trên Phi Linh đảo hắn còn thu hoạch một ít ngọc giản tâm đắc liên quan tới luyện đan, thậm chí còn có một chút đan phương, nếu không cửa ải này e rằng thật là khó khăn vượt qua. Dưỡng hồn mộc là một loại thiên địa linh vật đối với chữa trị thần thức, bồi dưỡng thần thức đều có tác dụng lớn. Lục Bình dùng nó thi triển liệt hồn bí thuật, mượn đó làm cơ sở mở rộng cường độ thần trí của mình. Liệt hồn thuật là một bí thuật cực kỳ tàn khốc, cần người tự từ thần thức khơi xé ra một khối, nuôi giữ ở trong dưỡng hồn mộc. Hơn nữa loại bí thuật này không chỉ là thi triển một lần, mà là nhiều lần. Cho đến khi thần thức tê liệt xuống ở trong dưỡng hồn mộc tích lũy đến bằng 1/2 thần thức vốn có của tu sĩ, thì mới cho thần thức bị cắt ra này phản quỹ trở về trong bổn nguyên thần thức của tu sĩ, khi đó mới có thể đem thân thức của tu sĩ mở rộng 1/2. Lục Bình bởi vì 1 năm nay kiên trì không nghỉ tu luyện dưỡng thần thuật, đột phá dung huyết tầng 3 vốn phải có 60 trượng thần thức thì hắn đã đạt tới 64 trượng rồi. Cảm giác từng tia thần thức một cách ly khỏi mình, hướng dưỡng hồn mộc quấn tới,
Lục Bình rốt cuộc cảm nhận được cái gì gọi là linh hồn tê liệt thống khổ. Cái loại đau từ trong ra ngoài rất nguyên thủy, giúp cho Lục Bình cảm thấy cái câu, đau đến không muốn sống, bây giờ không đủ để hình dung trạng thái của mình lúc này. Lục Bình nghĩ tới loại đau khổ này không biết còn phải trải qua bao nhiêu lần, hắn không khỏi có chút xương sống lạnh buốt cả người. Nhưng lại nghĩ tới tên luyện đan sư vừa rồi cái loại ngang ngược không thể chịu nổi, Lục Bình không thể không chịu đựng loại đau khổ này. Ai bảo hắn không muốn bị người chế trụ chứ? Cũng may Lục Bình lần này còn mang về đại lượng trăm năm linh thảo. Những thứ này vừa khéo dùng để luyện chế luyện huyết kỳ đan dược, lấy đó mà rèn luyện thuật luyện đan của hắn. Trở lại Hoàng Ly Đảo, Lục Bình nhanh chóng bắt đầu bế quan. Bằng Hà đại trận một mực trong trạng thái khai mở. Ở trên Phi Linh Đảo tu vi có được đột phá, Lục Bình một mực ở trong tình trạng khẩn trương, tùy thời khắc phòng bị nguy hiểm đến từ chung quanh, căn bản không có thời gian hệ thống tu luyện, ngay cả khôi phục linh lực cũng nhờ Phục Nguyên đan trợ giúp. Trong động phủ một mảnh an tĩnh, 2 viên tụ linh châu sau khi bị Lục Bình chôn vào trong linh mạch trong, đã dần dần dung hợp vào. Trong động phủ, độ dày đặc của linh khí từ từ lên cao. Mặc dù cái này trạng thái rất chậm chạp, hơn nữa còn là tiềm di mặc hóa biến chuyển, nhưng Lục Bình sau một khoảng thời gian nữa làm phép so sánh, liền phát hiện có sự khác biệt rõ ràng. Đợi đến khi 2 viên dung huyết châu hoàn toàn dung hợp, hắn có thể ngồi hưởng 4 cái vị hình linh mạch, tốc độ tu luyện vì vậy sẽ thu ích nhiều hơn. Đại bảo trở thành công thần lớn nhất trong chuyến đi Phi Linh Đảo lần này của Lục Bình. Khi trở về Hoàng Ly Đảo, chuyện làm thứ nhất nó làm là ngủ, dường như muốn đem 10 mấy ngày khổ cực toàn bộ đòi lại vậy. Đại Hải Quy hết sức thích ý ở trong ao dưới động phủ linh tuyền trôi tới trôi lui. Nó bị Lục Bình đặt cho một cái tên gọi là Đại Quý, là sủng vật thủ hạ có thực lực mạnh nhất của hắn. Hắn còn vì nó chuẩn bị dung huyết đan, giúp nó lên cấp dung huyết kỳ yêu thú. Điều khiến cho Lục Bình mừng rỡ chính là 3 cái bích hải linh xà noãn dưới sự chiếu cố cẩn thận của hắn. 3 viên bảo bối này cuối cùng cũng đã tới lằn danh nở ra. Được chuyển vào chính giữa linh tuyền, mấy cái trứng thỉnh thoảng đung đưa một cái, biểu thị nhân khẩu trong động phủ sắp sửa tăng ra. Mình xin phép dừng ở đây nha. Hẹn các bạn tập tiếp theo.